Không nói gì ở mic, anh sẽ được 500.000. Anh tên là gì? Hả? Thông minh lắm, đúng là con trai của ta. Là cái gì? À thôi, trước khi chơi thì giới thiệu bản thân đi anh. Đây nha. Hả? Cái gì? Bốc hàng á? Chợt về giữa sương mờ, rồi hai anh cứ như đang mơ. Bây giờ anh muốn lấy 500.000 đâu, nếu anh đã có thì em đưa cho anh. Không, anh đã có, em đưa cho anh. Cái bao nhiêu? 500.000 từ với anh nhá. Cảm ơn nhá. Mày nghĩ là mày khôn hơn bố à? Quá buồn cười.